Thưa ông có thể cho biết là ông đến Mỹ vào năm nào không thưa ông? Tôi đến tại Amarillo này là ngày 2 tháng tháng 8 năm 1981. À, thì bác lúc bác nói bác cứ nhìn thẳng con. Vâng. Thưa ông, vậy là ông đến từ đâu đến ạ? Từ đảo nào hay về đâu? Tôi từ đảo Palawan ở Phi Luật Tân. Vâng. Thưa ông thì nghe tiếng ông nói là giọng người miền Bắc. Ông có thể cho biết và nhớ lại những cái ngày tháng mà thời Pháp thuộc đó. Rồi sau khi mà năm 1954 thì có cái hội nghị Geneva và chia cắt đất nước ra làm hai đó. Thì lúc bây giờ ông đang ở đâu? Ông có thể nhớ Tôi được không? ở Xuân Ninh, Móng Cái, Bắc Việt. Vâng. Gia đình sinh sống ở đó bao nhiêu đời rồi? Cái đó là ở đấy thì tôi biết là trong 2 đời rồi. Còn chính ra thì ông bà ông nội tôi thì ở bên Tàu, bên An Lang, gọi là bên An Lang, nhưng mà nước Việt Nam qua là nước Anh nó mới đổi lấy Hồng Kông, đã đổi lấy cái An Lang của nước Việt Nam chúng ta, rồi là nó đổi là chúng tôi lại chạy, bố ông bà nội tôi lại chạy sang Xuân Ninh, Móng Cái. Thế đời sống của gia đình ở Móng Cái thì như thế nào, có đủ sống không hay là khó khăn về đời sống ra sao không? Thì cái hồi đó mà còn ở Pháp á, thì chúng tôi đi làm biển thì cũng ngày qua ngày, cũng không đến nỗi đói mà cũng không đến nỗi khổ. Thì cũng ngày qua ngày chúng tôi làm biển thì trời êm thì chúng tôi làm được nhiều, mà trời gió thì làm được ít. Thưa ông nhớ lại trong những năm 45 khi mà bắt đầu có phong trào Việt Minh ở Móng Cái có lộn xộn không hay là có chiến tranh không? Thì hồi đó chúng tôi ở đây thì không có lộn xộn, nhưng chúng tôi được có nhiều ông cha Pháp ở đấy. Thì ông cha Pháp ông ấy có gì á là ông ấy lên kêu với sĩ quan Pháp á, thì người ta cho lính nhưng đi tuần hành, thì chúng tôi không thấy có gì hết. Nhưng mà mấy làng lân cận thì cộng sản nó vẫn về đó để nó hoạt động. Thưa ông nhớ lại những ngày đó thì khi mà nói về cộng sản thì người dân người ta nghĩ như thế nào về cộng sản những cái ngày đó? Người dân thì chính là người Công giáo á, thì người ta không thích về cộng sản. Mà nói thật, người cộng sản không thích về người Công giáo. Thì chúng tôi ở với Công giáo á, thì cộng sản khó mà hoạt động lắm, chúng tôi không có tin. Thì họ chỉ có hoạt động bên mấy cái làng bên cạnh, gọi là người Phật giáo mà thôi. Vậy cái sinh hoạt giữa làng Phật giáo với làng Công giáo nó có cái gì khó khăn hay là... Không có gì khó khăn, chúng tôi không có gì khó khăn, coi như kia là gọi cũng ngay như gọi là hàng xóm hay bạn bè vậy thôi, không có gì khó khăn hết. Vâng. Thưa ông thì nói đến năm 1954 thì ông nói là ông đến từ Cam Ranh, thì chắc có lẽ là ông cũng đi từ ngoài Móng Cái vào trong Nam. Ông có thể nhớ lại những cái ngày tháng đó, cái điều gì làm cho ông và gia đình quyết định đi vào trong Nam? Thì cái hồi đó là chúng tôi còn nhỏ, thì đến cái giờ mà đọc kinh thì cộng sản phải cứ bắt chúng tôi là thanh thiếu niên để ra tập họp để mà tung hô cộng sản, rồi thì nói lý thuyết về cộng sản tốt hay là nọ kia. Nhưng mà chúng tôi không tin cộng sản, vì chúng tôi đã nghe biết rồi. Chúng tôi không có, ông già tôi nói là người Công giáo không sống chung được với cộng sản, vì cộng sản nó không có cho giữ đạo hành hoi. Thì vì cái lẽ đấy chúng tôi phải ra đi. Thưa ông thì ông nghe tiếng ông Hồ Chí Minh không? Bao giờ ông nghe nói về ông Hồ Chí Minh không? Thì cộng sản vẫn tuyên truyền là chúng tôi là đi học tập là vẫn nói Hồ Chí Minh tốt, nhưng mà chúng tôi biết là ông cha chúng tôi nói là cộng sản Hồ Chí Minh là không tốt. Vì cái lẽ chúng tôi phải bỏ đất Bắc mà chúng tôi đi định cư vào miền Nam. Thưa ông nhớ là ngoài vấn đề hướng dẫn của người cha sở đó thì ngoài ra thì ông nghĩ lại là vì cái lý do chính nào mà gia đình bỏ để đi vào miền Nam vào năm 1954?
vì cái mục đích chính á, là cộng sản không cho chúng tôi đi lễ hay đi nhà thờ cho được Hà Nội. Nó lấy giả vờ là nó lấy vấn đề mà đi ra học tập vào tối đến là chúng tôi đi đến đọc kinh, mà không có cộng sản thì chúng tôi phải đến đọc kinh, đi nhà lễ hay là buổi sáng như vậy. Nhưng mà nó lợi dụng cái giờ đó, nó bắt chúng tôi đi ra học tập mới để đi ra cộng sản diễn thuyết cho chúng tôi. Vâng. Thưa ông, khi mà quyết định ra đi đó thì ông để lại, khi mà đi thì để lại những cái gì, bỏ lại những gì? Thì gia đình tôi thì bỏ lại cái nhà chúng tôi mới xây, thì hồi đó vào khoảng là 15-16 ngàn. Hồi đó thì chúng tôi bỏ lại heo gà và đất ruộng, trâu bò, ruộng đất bỏ lại. Khi mà nghe nói đi miền Nam thì ông đã nghĩ là ông có cái gì ở trong miền Nam chưa, hay là gọi là đi bỏ không gia sản? Không, chúng tôi không nghĩ, chưa nghĩ cái gì có ở miền Nam đó. Chúng tôi chưa nghĩ gì hết, mà chúng tôi chỉ tin tưởng rằng chúng tôi đi đến đâu là chúng tôi phải làm với có ăn, thì đến đâu chúng tôi cũng phải làm, vì cái lẽ đây như vậy thôi. Chúng tôi không nghĩ gì. Thưa ông, gia đình của ông ở trong làng lúc bây giờ thì tính ra là ông là gia đình giàu có hay là nghèo hay là thường hay thế nào? Gia đình tôi thì thường thôi, không có giàu mà cũng không có nghèo. Thưa ông, thì ông có thể cho biết rằng cái ngày hôm đó mà ông chuẩn bị chuyến đi, ông còn nhớ không? Chuẩn bị chuyến đi như thế nào ạ? Thì chuẩn bị chuyến đi thì coi như là người ta rỉ tai nhau để mà đi, thì chính là coi như là chúng tôi chuẩn bị đi, mà tôi có hai ông chú xuống nhà chúng tôi để mà nói bố tôi ở lại. Nhưng mà khi mà hai ông chú nói là hai bác với các anh cứ ở đây với chúng em lo liệu, chúng em giúp đỡ anh chị. Nhưng mà trong khi đó hai chú về rồi thì hai anh em tôi lớn rồi, thì hai anh em tôi nói là bây giờ bố có đi vào miền Nam với chúng con không? Thì bố tôi cứ ngần ngừ không đi. Nhưng mà chúng tôi nói là bố không đi thì chúng con đi, thì tôi đi trước thì bố mẹ tôi đi theo sau. Thưa ông, thì cái chuyến đi đó đi bằng phương tiện gì ạ? Chúng tôi đi vào phương tiện là chiếc ghe này, đi vào như chiếc ghe này đây. Thì chúng tôi đi theo, chúng tôi có ghe, thì nhà nào cũng có ghe hết. Nếu mà những nhà nào có ghe nhỏ thì đi một gia đình, mà nhà nào có ghe lớn thì những gia đình không có ghe thì họ lại cho nhờ đi ghe, họ đi với họ. Còn gia đình tôi thì đi ghe của chúng tôi thôi. Thưa ông, nói về cái ghe như thế này, nó có máy hay không, hay là nó chạy bằng cái gì, và trên tàu thì của mình thì có bao nhiêu người trên? Thưa ông có thể cho biết là trên cái chuyến đi vào Nam của gia đình đó là gia đình đi bằng phương tiện gì và bao nhiêu người? Vâng, gia đình chúng tôi thì có ghe riêng, thì gia đình chúng tôi thì có 7 người, có hai bố mẹ tôi và 4 anh em chúng tôi đi trong một chiếc ghe của chúng tôi thôi. Còn những người mà không có ghe thì những người nào có ghe lớn ấy, thì họ nói với nhau, họ chở giúp nhau đi vào Hải Phòng. Thưa ông có thể cho biết là cái tàu này nó dài bao nhiêu, rộng bao nhiêu và nó có máy không ạ? Không, chiếc tàu của ghe của chúng tôi thì chúng tôi không có máy, toàn là đi bằng buồm thôi, đi bằng 2 cánh buồm này thôi. Thì chúng tôi đi bằng 2 cánh buồm thôi. Nó dài bao nhiêu, nó rộng bao nhiêu ạ? Chiếc ghe của chúng tôi thì ở bên Bắc ấy, thì chúng tôi gọi là 19 mét Việt Nam, thì cứ 1 mét là 2 gang nó vậy này. Thì chúng tôi 19 mét thì vào khoảng là chiều ngang thì chừng là 4 mét chiều ngang. Mà mét đó là mét ta. Vâng, mà mét là mét ta, 2 gang 1 mét là gọi là mét ta. Thưa ông, thì với cái tàu này như vậy, thế thì mình đi từ Móng Cái mà xuống Hải Phòng nữa thì ông phải đi biết bao lâu ạ? Nếu mà có gió thuận hòa đó thì đi chừng là 1 ngày rưỡi thôi, thì chúng tôi đến vào Hải Phòng. Thưa ông đi bằng như thế này thì mình không có máy thì nó chạy như thế nào? Ông có thể giải thích cho biết rằng tàu đi xuôi miền Nam là có đúng con nước không, gió như thế nào, nó có thuận lợi và... Thì bây giờ tôi nói tỉ dụ cho chị nghe các bạn. Thế rồi ngay như mà chiếc ghe mà gió ở đằng này á, thì chúng tôi đi gọi là chúng tôi đi một chiều vậy á, thì chúng tôi không phải chúng tôi gọi là không phải vát đi vát lại, mà thì dụ ngay như gió ngược như vậy chúng tôi đi như vậy á, thì chúng tôi phải chạy như vậy rồi lại trở lại,
lại chạy sang bên này, rồi chúng tôi lại phải nhớ lại chạy sang bên này. Đó, thì chúng tôi gọi cái này là cái sạp chúng tôi chạy. Thưa ông có thể nói về cái hành trình từ Móng Cái cho tới Hải Phòng đó, ông đi bằng cái tàu, ông có cho biết về tàu nó giống như thế nào và cái cách thức chạy ra sao không thưa ông? Chúng tôi đi thì đi bằng cái tàu giống như vậy đây. Thì là chúng tôi đi vào trong Hải Phòng là nếu mà gió xuôi thì chúng tôi đi vào chừng 1,5 ngày, mà gió ngược thì cũng chừng là 3 ngày thì mới đến Hải Phòng được. Thưa ông có thể giải thích cho biết là nếu mà gió đi từ thẳng trước thì cái tàu phải chạy như thế nào, ông có thể Ví dụ ngay như là chúng tôi muốn đi về bên này thì mà gió ở đây lại á, thì chúng tôi phải gọi là chúng tôi là chạy vát, thì cứ phải chạy như vậy, rồi chúng tôi là phải giữ lại như vậy, thế là phải giữ lại vậy. Đó, vì cái lẽ đó chúng tôi mới đi tới mới đi ấy được, phải chúng tôi gọi là đi ngược gió, còn đi siêu gió thì đi quá dễ rồi. Vì cái lẽ mà chúng tôi đi chạy gọi là chạy vát ấy, thì phải có cái gọi là cái này, cái gọi chúng tôi gọi là cái sạp, thì đi xuống này nữa để bắt nước thì chúng tôi mới chạy đi được. Không có cái này là chạy đi không được. Chúng tôi gọi là cái này là cái sạp. những cái dây kia là mục đích ra sao? Dây này á là tỷ dụ ngay trường hợp mà gió lớn á, thì chúng tôi phải kéo cái này lên thì chúng tôi hạ buồm xuống. Cái rồi này chúng tôi gọi cái này là một cái thép buồm, thì 1, 2, 3, 4, 5 thì chúng tôi hạ nó xuống cho nó bớt buồm đi cả hai bên, như vậy bớt buồm thì gió to thì không bị đắm ghè. Thưa ông thì trên cái con đường đi từ Móng Cái về đến Hải Phòng, mình trong suốt thời gian đó mình có bị cái đợt nào có gió hay là có sóng gì nhiều không thưa ông? Chúng tôi đi cái kỳ đó thì không bị có gió có sóng gì hết, không có bị. Chúng tôi đi tùy êm thì không có bị gì hết. Thưa ông, mà khi ông đi như vậy chung quanh ông đó có những người khác đi không, hay là tận nhà chỉ mình tàu mình đi thôi? Không, có là có cả trong giáo xứ cả làng chúng tôi đi cùng chung với nhau, đi cùng kéo đoàn với nhau, đi chung với nhau. Khi ông nói là giáo xứ như vậy là có bao nhiêu cái tàu như thế này? Cái này giáo xứ chúng tôi có khoảng là 100 chiếc tàu, có phải là 100 chiếc. Vâng. Nãy ông có nói đến 2 người ông chú, tức là anh của ba của ông, em của ba của ông. Vâng. Họ ở lại thì cái số ở lại có đông không? Thì coi như là tôi tính là coi như là có 6-7 gia đình ở lại thôi, còn giáo xứ chúng tôi đi hết. Thưa ông, khi mà ông đi như vậy, ông có bao giờ nghe nói về cái đời sống của những người ở? Thưa ông thì ông hỏi thăm về 2 ông chú mà ở lại đó. Ông có dịp nào để hỏi thăm xem rằng cái đời sống của những người ở lại như thế nào không? Thì tôi có gọi điện thoại cho 2 ông chú em tôi á, thì 2 chú ấy nói là các anh các chị đi rồi thì chúng em ở lại cũng em khổ lắm. Nếu mà không làm được bán cá cho hợp tác xã thì chúng em không có mua được cái gì hết. Thì chúng em phải nói thôi. Nếu mà làm được mà bán cho hợp tác xã thì nó mới bán gạo cho mình hay là bán vải cho mình để may quần áo. Còn nhà thờ, có nói là nhà thờ còn không có cha làm lễ gì không thưa ông? Rồi nhà thờ hồi đó đi là không có cha, chỉ có tôi nghe tin là có cha mà cha cộng sản nó lại giả vờ làm cha, nó cha giả, chúng tôi gọi là cha giả, thì nó có tới 1 lần 2 lần đi thôi, thì từ đấy thì cho đến bây giờ mới có cha. Vậy coi như là đời sống thì khó khăn, mà về vấn đề tín ngưỡng thì coi như là không có được có những phương tiện để không có gì đâu. Như vậy thì ông có nói ban nãy là gia đình đi vì lý do tôn giáo, và sau khi nghe ông chú nói như vậy thì ông nghĩ là khi ông vào miền Nam vậy cái quyết định đó của gia đình có đúng không ạ? Thì tôi nghĩ là rất đúng, cái đó là rất đúng. Nếu mà tôi đã nói chỉ là vấn đề làm ăn đó, thì nếu mà làm cực khổ thì ăn khổ một chút, nhưng mà quan trọng là vấn đề mà về tôn giáo, về giữ đạo, nó không cho giữ đạo, nó cho một cái cách khoa học. Vấn đề nó tối đến người ta đi lễ đi đọc kinh đó là nó không có, nó kiếm những vấn đề đi học tập ra, thì tôi thấy như vậy là tôi giữ đạo rất khó khăn.
Thưa ông, trở lại khi mà ông vào miền Nam đó thì gia đình đến đâu và những cái gì xảy ra sau đó? Thì tức là đến vào miền Nam thì chúng tôi mới thoát ở Sài Gòn lên, thì lên miền Nam thì chúng tôi gọi là cái chỗ gọi là Bến Xúc. Chúng tôi ở được chừng là hơn tháng thì ông cha xứ ông ấy kêu chúng tôi đi phát rẫy, phát rừng để chúng tôi vào làm nhà, thì trong ấy gọi là Kiến An. Trong Kiến An thì chúng tôi vào phát rẫy xong là ông cha xứ mai ban hội đồng với chia cho một gia đình là 1 chiều 25 mét, 1 chiều 30 mét để mà làm cái ngôi nhà xuống để ở. Trước khi kể tiếp về vấn đề đó, xin ông cho biết là trên cái chuyến hải hành mà từ Hải Phòng xuống Bến Xúc là Sài Gòn đó, thì gia đình đi bằng cái phương tiện gì, và ông còn nhớ có những cái câu chuyện gì mà đặc biệt mà hôm nay ông cũng còn nhớ không? Thì chúng tôi chỉ nhớ vào Bến Xúc á, thì chúng tôi thường chúng tôi hay gọi là thịt lợn, mà trong đấy cho người Nam họ gọi là thịt heo. Thì nhiều khi tôi chỉ nhớ đến cái vấn đề đó là chúng tôi bật cười rồi. Thì chúng tôi họ bán mấy người Nam họ bán là ai có mua thịt heo không, thì chúng tôi ôi ra tôi chưa biết là thịt heo là cái gì hết, đến cơ ra coi thì mới gọi là thịt lợn, thì chúng tôi mới biết thịt lợn. Và thứ hai nữa, chúng tôi xuống bến tàu á thì kêu mấy người mà xích lô ở bến tàu để mà đò đi nơi này nơi kia, thì mấy người chúng tôi gọi là cái rương, gọi là cái hòm, mà mấy người Nam thì gọi là cái rương. Hóa ra tôi nghĩ hai cái là tôi bật cười hai cái đó. Tôi nhớ hai cái đó. Ngoài vấn đề khác biệt về ngôn ngữ một chút đó, thì cái đời sống ở miền Nam lúc bây giờ với cái miền Bắc so sánh thì nó có cái gì khác biệt lắm không ạ? Thì cái đó hồi đó tôi vào đấy thôi thì phải nói là ở miền Nam thì sống khá hơn, sống khá giả hơn. Thì sống khá giả. Thì hồi đó chúng tôi đi vào cái Nam đấy thì có ruộng nhưng mà chúng tôi chưa có làm. Thì chúng tôi là người làm biển, thì chúng tôi lại xin cha xứ đi coi vài chỗ để mà đi coi chỗ để làm biển. Thì chúng tôi có ban hội đồng giáo xứ mới xin cha đi coi hết chỗ nọ sang chỗ kia, thì chúng tôi lại sang bên Cam Ranh, thì chúng tôi lại gặp chỗ Cam Ranh, chỗ có biển đó. Tôi lại xin cha xứ lại trở về đó để mà ở để làm biển. Lý do gì khiến quý ông với lại cha xứ lúc bây giờ quyết định chọn Cam Ranh làm quê hương? Là vì mục đích là chúng tôi làm biển, chứ không có đa số là người làm biển, hóa ra người làm ruộng thì ít thôi. Hóa ra đa số phải phục tùng tiểu số, tiểu số phải phục tùng đa số. Vì cái lẽ đó thì đa số chúng tôi là người làm biển, thì chúng tôi đến cái chỗ làm biển thì cái người làm ruộng đấy cũng phải theo chúng tôi. Nhưng mà đến Cam Ranh có ai được làm ruộng không? Cũng có một số ít được làm ruộng, có làm ruộng. Vâng. Thưa ông, thì trong suốt cái thời gian mà ở Cam Ranh đó, thì những cái chuyện gì kế tiếp xảy ra đó, rồi sau khi mà làm nhà làm cửa, thì lúc mà làm nhà đó thì có ai làm cho, có ai cho tiền hay là cho phương tiện gì không, hay là cũng rất là tự túc phải làm? Cái đó thì cái hồi đó làm nhà thì chúng tôi tự túc thôi, nhưng mà hồi đó chính phủ gọi là cái hội Cametat cái gì á, có cho gạo ăn, thì ông cha xứ đi xin gạo là ăn. Trong cái thời gian đầu thì chúng tôi có làm được nhà thì chúng tôi đi vào rừng, chúng tôi lấy cây để làm nhà. Thưa ông, khi mà trở lại cái đời sống làm biển đó thì làm biển miền Nam nó có khác gì làm biển miền Bắc không, như thế nào? Nó khác hơn là làm biển miền Nam ấy, thì đi ra làm biển thì gần hơn là ở miền Bắc. Ở miền Bắc thì phải đi ra cả 15, 16 cây số, 20 cây số. Nhưng mà ở miền Nam thì chúng tôi đi biển chừng 7, 8 cây số thôi, thì chúng tôi đi gần hơn, thì mà dễ dàng hơn. Và phương tiện cái tàu của quý ông lúc bây giờ nó cũng giống cái hình thái như của miền Bắc hay sao? Vâng, cũng giống như vậy thôi. Thì cũng có người đóng như vậy, mà có người đóng thì nó khác hơn một tí thôi. Nhưng mà chúng tôi cũng chạy buộc thôi, không có máy. Thưa ông, nhớ lại là những lúc mà ông mới sang người Bắc về đó làm ăn đó, ở Kiến An cũng vậy, cũng như là ở Cam Ranh cũng vậy, khi gặp người địa phương thì họ chào đón mình như thế nào, hay họ
nói những cái gì mà ông Diệu vẫn còn nhớ tới bây giờ không? Họ không được, nghĩa là họ không có nói gì hết á. Chúng tôi thì coi như là kể ra thì chúng tôi là kể coi như là anh em chúng tôi đâu là chúng tôi cũng muốn làm bạn bè, mà kể mấy người đó họ không có nói, họ không có nói gì, chúng tôi cũng không có nói, mà thấy thì coi như là người làm người quen đó vậy, chào hỏi nhau thôi. Có ai hỏi về tại sao quý ông xuống đây bỏ nhà vào cửa xuống đây không? Thì không có ai hỏi như vậy, nhưng mà cái hồi năm 1966-67 á, thì hồi đó thì tôi mới đi lính về, thì tôi có làm sự Mỹ, tôi làm sự Mỹ được 8 năm. Thì mấy anh em mọi người ở Tuy Hòa và Quy Nhơn thì có hỏi tôi là tại sao chúng mày lại đi vào miền Nam làm cái gì. Thì tôi có nói là ở mấy cộng sản miền Bắc không khổ lắm anh ạ, làm nhiều mà không có ăn đâu. Vì cái lẽ đó người ta nói á, tại sao người ta sống được mà chúng mày lại không sống được. Hóa ra tôi nói là cái đó thì tôi nói các anh không tin thì thôi. Nhưng mà một thời gian á, thì chúng tôi ở thì cộng sản nó tới rồi á, thì tôi có gặp một anh bạn còn ở đấy, thì tôi có hỏi anh ấy là anh bây giờ anh nghĩ làm sao. Anh ấy có trả lời cho tôi là mai cho anh nấu, ai biết giấy na. Thì cái đó để tôi hỏi vài điều tôi thì là chúng tôi biết là anh ấy bảo là biết là ở với cộng sản là mới biết, bây giờ anh mới biết là khổ. Vâng. Thế như vậy thì ông nghĩ là người miền Nam mà bản xứ đó hầu hết là họ không biết gì về người cộng sản trước khi họ tới phải không? Vâng, tôi nghĩ là người miền Nam thì tôi nói là phải là 95% là không biết gì cộng sản, là vì tôi biết là hồi đó miền Nam cộng sản chưa nắm chính quyền, hóa ra họ chưa biết, họ chỉ coi như là mới hoạt động thôi, thì họ mới hoạt động họ coi như là họ nói ngon ngọt lắm, nhưng mà chính ra là họ đã chiếm được miền Nam hay là miền Bắc đó, thì cái đó người dân họ mới biết là cộng sản sống như thế nào. Thưa ông, những cái chuyện mà người ta nói là như người cộng sản vào là nó chỉ hại người giàu này kia, chứ còn thực sự là người nghèo thì không có bị gì. Ông nghĩ cái điều đó có đúng hay là người nghèo cũng còn khổ nữa? Không, cái đó không đúng. Càng người nghèo họ lại càng bắt đi kinh tế mới sớm. Chứ còn người giàu á, thì phải nói là người giàu á, thì họ còn bắt đi trễ. Là vì sao? Người giàu họ cho tham nhũng. Thì hồi đó là như vậy. Thì tôi biết cộng sản như vậy. Họ cho tham nhũng này là họ không bắt đi kinh tế mới sớm. Nhưng mà ra rồi á, rồi họ xét lại lý lịch á, những người nào mà về đi lính hay là đi làm chức vụ gì á, thì họ cũng bắt đi. Thưa ông còn nhớ lại cái thuở miền Nam đó, thì trong cái thời ông Ngô Đình Diệm đó, ông còn nhớ là những cái năm đó đời sống từ người miền Bắc vào, cái đời sống ra sao cho đến cuối đời ông Diệm, thì ông nghĩ là những cái năm tháng đó là những năm tháng gia đình ông sống như thế nào, ông còn nhớ không? Thì cái hồi mà còn ông Diệm ấy thì phải nói là để tự do làm ăn, rất sung túc, đi đâu cũng được, tự do, không có ai ngăn cản gì mình hết, không phải xin giấy tờ gì hết á. Và đến khi mà trong khi đó hồi đến sau ông Thiệu thì chúng tôi thấy nghĩ cũng vậy thôi, không có gì khác. Thưa ông sống ba Chào với thời có lẽ là 4 lần đúng không, thời Pháp này. Rồi ông sống đi vào miền Nam thì ông sống thời ông Diệm, rồi ông Thiệu, rồi sau ông cũng ở lại, ông ở với cộng sản. Thì mà so sánh 4 cái đời sống đó thì cái đời sống nào là cái đời sống nó tốt nhất, ông cảm thấy nó an bình nhất và sung túc nhất trong 4 cái Chào đó ông đã trải qua? Thì tôi thấy là coi như là nhất là cái thời ông Diệm á, là dễ ở nhất, không có gì xảy ra hết, mà rất là tự do, không có gì xảy ra. Còn hồi mà ông Thiệu á, thì cũng đỡ. Còn vấn đề thời Pháp á, thì cũng phải nói là chúng tôi là người Công giáo á, thì phải nói là có ông cha người Pháp ấy, thì chúng tôi cũng đỡ hơn là mấy người mà người làm bên cạnh. Là vì người làm bên cạnh họ là những người Phật giáo á, thì cộng sản nó hay hoạt động hơn. Thì chúng tôi là người Công giáo thì cộng sản không lắm hoạt động, chúng tôi báo.
sau Ok, khi ok. cộng sản nó vào. Thưa ông còn nhớ là sau khi mà cộng sản vào năm 1975 thì cuộc sống của ông với gia đình như thế nào và những người dân Cam Ranh ra sao? Thì hồi đó là cộng sản vào là tôi thấy là rất khó khăn, là vì nếu mà nói chung là ở khóm nào là bán khóm đó, không được đem từ khóm này sang khóm kia, chứ chưa nói là phường, thì cái đó là rất khó khăn. Mà hồi đó thì chúng tôi chỉ toàn là ăn bắp mới là ăn sắn thôi, không có gạo. Hồi đó họ không có cho gạo đi đâu hết, thì chúng tôi chỉ làm được cái gì thì ăn cái đó thôi. Khi nãy ông nói bán là bán cái gì ạ? Chúng tôi là thì dụ ngay như là bán gà, có bắt nuôi được con gà này thì bán gà, hay là những người nào mà có làm được nhiều bắp thì bán bắp, mà hay là bán sắn. Người đi biển thì sao? Ngoài người đi biển thì coi như là ai kiếm được cá thì cũng là bán ở trong khóm mình thôi, không được bán ra ngoài khóm. Coi như họ ngăn sông cấm chợ. Vâng, họ cấm luôn, họ có ru kích, họ coi giữ luôn, không được bán. Vâng, thưa ông cũng có một cái câu hỏi là thưa ông là ông đã có một chút kinh nghiệm về để sống với cộng sản rồi, tại sao năm 1975 ông và gia đình không ra đi vào lúc đó ạ? Là vì không có phương tiện chị ơi, gia đình chúng tôi ở cái xứ rồi, đa số là nghèo, thì phải coi như là mọi sự là có ông trời lo liệu, có Chúa lo liệu, chúng tôi không có thể được. Là vì đóng một chiếc ghe như chiếc ghe mà đi được như vậy á, chở 70-80 người là hơn 100 người á, là phải có cả 50-60 lượng vàng, thì chúng tôi không có vàng, chúng tôi không có thể đi được, không có ghe được. Còn cái ghe mà hàng ngày ông dùng để làm cá ra ngoài biển chừng 7-8 cây số thì quá bé. Quá nhỏ, không có thể đi được. Ông có thể nói cho biết thêm là cộng sản vào đó thì người ta có ngoài vấn đề ngăn sông cấm chợ không cho đi đâu rồi mua bán trong khóm với nhau thôi, những sự đi lại sao thưa ông, thì ông có muốn đi thăm bà con ở chỗ khác có khó khăn không? Thì cái đó là phải xin lên phường xin giấy xong là họ bắt xuống huyện, thì nếu mà họ chấp thuận thì cho đi, mà họ không cho đi là họ chỉ cho đi vài ngày thôi thì là đi thôi, còn họ không cho đi là không được đi. Ban nãy ông có nói là hồi trước ông có làm sở Mỹ, thì ông làm cái gì trong sở Mỹ ạ? Hồi đó thì tôi làm cai thợ điện. Thợ điện như ông làm được bao nhiêu lâu ạ? Tôi làm được 8 năm. Tức là lúc mà cộng sản vào là ông cũng Lúc cộng sản chưa vào tôi đi lính giải ngũ về năm 66 thì tôi làm sở Mỹ. Và khi cộng sản vào, vì ông làm sở Mỹ, họ có làm khó khăn gì không? Phải nói là họ alo gọi là ai mà làm sở Mỹ mà có chức vụ cái gì á thì phải khai báo. Nhưng mà tôi đi học tập với cái chú ấy làm khóm trưởng, thì chú ấy làm sao mà chú ấy lại biết tôi làm cai thợ điện, thì chú ấy nói là anh không được khai, còn anh đi lính anh làm truyền tin anh cũng không được khai. Thì hồi đó tôi đi lính tôi làm truyền tin thì tôi không khai, thì trong khi đó tôi đi học tập 1 tuần lễ tôi đi về. Coi như người hạ sĩ quan thôi chứ không có phải đi lâu ạ. Vâng. Vâng, thưa ông thì ông cho biết kế tiếp là cái đời sống của người miền Nam, người Cam Ranh lúc bây giờ, trước khi mà ông ra đi đấy, thì lúc bây giờ cái sinh hoạt nó như thế nào so với đời trước rồi? Cực lắm chị ơi, do sống với cộng sản là không sống nổi đâu, cái đó là phải cực vô cùng là cực thôi. Phải nói là mình có làm nhiều mà không có ăn. Vậy cái mình làm ra họ tịch thu hay là họ bán cho họ hay sao? Bán cho họ hay là phải bán cho họ, nhưng mà nói đúng là chúng tôi làm không đủ ăn thì không có để bán cho họ, mà không có gì chúng tôi mua được của họ. Thưa mà vấn đề tôn giáo thì ra sao? Tôn giáo thì cũng ngay như là tôi nói với chị, là cũng ngay như trước tôi nói ấy, là vì họ cũng tối đến là họ bắt đi học tập, chính sách của họ cũng giống như vậy đó. Thế ngày tối là đi lễ, để mà đi lễ đi nhà thờ thì họ cũng đến cái giờ đó họ bắt ra học tập. Rồi ở trong làng là như cha Sở hay những người khác trong họ đạo có ai bị bắt bớ hay là khó dễ gì không thưa? Họ đạo chúng tôi thì có mấy người mà những người mà họ làm việc á, thì họ bắt đi tù,
và những người nào mà gọi là ở trong cái đảng thì họ bắt đi tù. Chính tôi ở làm bên cạnh á, thì có mấy người gọi là người ta có tiệm vàng á, thì coi như là 1-2 giờ sáng họ bắt đi là mất tiêu luôn, không có trở về. Rồi còn tiệm vàng, chuyện gì xảy ra tiệm vàng của họ? Tiệm vàng thì coi như là họ lấy không, thì họ làm giấy, họ đến những người có tiệm vàng hay là những đồ đạc cái buôn bán gì á, là họ lại á, là họ làm giấy tờ, họ nói là cho chính phủ mượn, thì cho nên mượn là mượn đến muôn năm thôi, chứ không có họ trả được cái gì đâu. Nói chung đó thì khi người cộng sản vào thì lúc nào đó ông cảm thấy là ông quá sức là nghèo không hết chỗ nói rồi. Nghèo thì nghèo, thật là nghèo rồi. Nghèo thì phải nói là phải đi làm rẫy lấy ăn, thì chúng tôi làm biển thì phải nói là họ không cho buôn bán, không cho bán chỗ nọ bán chỗ kia, thì chỉ ăn được trong gia đình thôi, thì không có gia đình có đủ ăn không? Gia đình tôi thì tạm đủ ăn thôi, chứ cũng không phải là no hay là giàu có, không có. Ban nãy ông còn nói là phải ăn khoai ăn sắn. Chúng tôi phải ăn khoai ăn sắn thôi, phải là ăn khoai ăn sắn thôi, không có cả. Thưa ông thì ông cho biết là ông chuẩn bị cái sự ra đi như thế nào? Thì chúng tôi mới thoát thì chúng tôi phải lên trên núi, chúng tôi lấy xẻ gỗ, rồi xẻ gỗ xong rồi chúng tôi sẽ ván ra, thì chúng tôi sắm ván sắm đinh, rồi chúng tôi mới mướn người ta đóng ghe. Thì trong khi đó là phải có tiền, chúng tôi phải liên lạc với những người ở trong Sài Gòn đó, họ đưa vàng cho chúng tôi bán thì chúng tôi mới có tiền, chúng tôi mướn người đóng ghe. Cái việc đóng ghe đó, xẻ gỗ từ lúc mà bắt đầu vào rừng xẻ gỗ chú đóng cái ghe xong thì bao lâu ạ? Chúng tôi làm phải hơn 2 năm trời. Họ có theo dõi không? Họ theo dõi mà chúng tôi cho tiền tham nhũng thì không có sao. Dạ vâng. Tức là cũng phải đút lót để mà đút lót vào. Dạ vâng. Thì khi mà đi xuống tàu như thế thì chắc chắn là họ cũng có tai mắt, thì mình xuống tàu như thế nào để mình chuyển vào cái tổng số người ở trên cái tàu. Ông đi từ Cam Ranh sang đến Philippines là bao nhiêu người? Chúng tôi đi cái tàu ghe của chúng tôi 88 người, nhưng mà chúng tôi phải có ghe nhỏ, 2 chiếc ghe nhỏ đò khách ra ngoài núi, chúng tôi giấu ở ngoài đó. Trong khi chúng tôi cho người ở dưới hầm á, để tôi có đem gạo với đem nước ra cho họ nấu cơm ăn, thì nấu hết coi như trong một tuần lễ, thì chúng tôi sửa soạn hết, thì chúng tôi ra ngoài, chúng tôi đón người rồi chúng tôi đi, tôi đón người. Rồi trong khi đó ghe chúng tôi chưa coi ghe chúng tôi ai đi ban ngày, trong mà ghe tôi là tôi đi ban ngày, tôi làm cái tráo đi, vậy họ theo dõi. Tức là ông đi ban đêm hay sao? Tôi đi ban ngày. Đi ban ngày. Vâng, tôi đi ban ngày. Vâng. Mà cái lúc mà xuống mà ông nói là dùng 2 cái tàu nhỏ, mà cái thuyền nhỏ mà người ta gọi là taxi đúng không? Vâng. Rồi chuyển người xuống như vậy là hết bao lâu rồi? Chuyển từ 88 người chuyển bao lâu? Coi như là hết ra 1 tuần lễ, thì coi như là tôi chở ra lại chở vào, về nhà lại chở ra, 2 chiếc ghe, 2 chú cháu thôi. Trong vòng 2 tuần lễ thì đưa được 88 người ra đó. 88 người, rồi còn một số người trai thì chúng tôi mới lại gia đình anh tôi thì đi xuống đây mấy 20 người. Còn những người khách thì chúng tôi đã giấu ra ở ngoài núi rồi. Vâng, thưa ông còn nhớ lại cái lúc mà con tàu nó rời bến thì cái không khí ở trong cái tàu lúc đó như thế nào? Bà con ra sao, sợ hãi như thế nào? Lúc đấy thì sợ lắm. Lúc đấy chúng tôi về thì tôi đi chở mấy đứa con nhỏ tôi ra ghe lớn rồi, thì tôi về là có cái chị bây giờ chị ở cạnh kia, chị nói là ghe Cổ Trắc hôm nay đi vượt biên phải không? Người ta làm rùng rộ hết cả trên phường, người ta nghe hết rồi. Thì lúc này 2 chân tôi đi là không biết là đi bước nào ra rồi, run đến mức đó như vậy, sợ lắm. Mà trong khi đi xuống ghe thì cái là chúng tôi chạy ra, thì lúc ấy thì đỡ sợ một chút, đỡ sợ. Như thưa ông, nếu mà ông bị, tại sao ông sợ dữ dội vậy? Nếu bị bắt lại thì ra sao, chuyện gì sẽ xảy ra? Thì mà nếu mà bắt lại thì chúng tôi là người đầu tiên đưa những người đi ấy, là chúng tôi chỉ có chết thôi. Thì chúng tôi sợ về cái vấn đề đó chết là
bỏ vợ bỏ con lại thôi. Thưa ông thì lúc mà bắt đầu chuyển gió ra đi thì tàu của mình chỉ có buồm thôi thì mình coi như mình rời bến ấy. Mình có chèo không? Phải chống chèo gì không? Không, chúng tôi không phải chống chèo. Không phải chống chèo, cái ghe lớn không có chèo được. Không lớn không có chèo được. Thì hoàn toàn là điều khiển bằng buồm hết. Vâng. Và chúng tôi đi cái ngày đó thì chúng tôi tính đi vào ngày tháng 8 thì chúng tôi biết là có gió nam. Thì tôi bàn với ông anh tôi là chúng ta sẽ đi vào ngày gió nam, chúng ta sang Phi thôi, không có đi vào gió bắc. Thì chúng tôi biết là cái gió nam này chúng tôi chỉ chạy sang Phi, đi một lèo sang với nó thôi. Nếu mà gió bắc là gió bắc thì nó sẽ đưa đi đâu? Nó thể đi về Thái Lan. Vâng. Đưa về Thái Lan, không có thể sang Phi được. Gió bắc tức là gió thổi từ miền Bắc xuống. Vâng, từ miền Bắc xuống. Gió nồm, gió nam là gió nam là vâng, ở miền Nam thổi ra, rủi vào. Thổi vào. Thưa ông thì biết lái bằng buồm nhưng mà biết đi đâu, làm sao để mà biết nhắm? Chúng tôi làm biển quen rồi, thì chúng tôi coi những sao và sóng, nhất là cái sóng, thì chúng tôi biết là cái sóng gọi chúng tôi gọi là sóng lừng á, thì tuồng gió nào cũng không mất cái sóng lừng đó. Thì có sóng ở ngoài đó đi vào đó, thì chúng tôi biết một cái sóng mới là sao là chúng tôi biết đi. Khi mà ông nói có cái sóng mà cái tên ông gọi là sóng lùng Sóng rừng á, sóng lừng, chúng tôi là sóng lừng. Sóng lừng. Vâng. Và tức là nó có một cái luồng nước hay sao? Và có một cái luồng sóng chứ không phải nước, luồng sóng nó cứ đi xuống như vậy này. Thì thí dụ ngay nhiều cái gió ở đằng kia lại á, thì cái lúc nào cái sóng nó cũng phải đi ngược gió lên nó vậy. Còn cái sóng mà sóng gió nó để đi lên trên. Đó chúng tôi hiểu như vậy. Và chúng tôi coi sao. Ông coi sao gì ạ? Coi như là đi sao hôm hay sao mai? Sao mai, sao bắt đầu hay gì á, thì chúng tôi biết là cái tháng nào á, vì cái sao nó đi đến đâu chúng tôi biết. Tức là nhắm sóng, nhắm gió, nhắm sao mà đi đâu. Không nhắm gió mà nhắm sóng, gọi là sóng lừng mới là sao thôi. Còn gió thì không có thể nhắm được. Gió thì lúc thì gió bên này, lúc thì gió bên kia lại, không có thể nhắm được. Mà chúng tôi nhắm cái sóng. Lúc nào trời gió rồi êm gì cũng có cái sóng gọi là chúng tôi gọi là sóng lừng nó đi rồi. Thưa ông thì như vậy cái chuyến đi đó hết bao nhiêu ngày và trên đường đi có cái gì nguy hiểm hay có cái gì đặc biệt mà ông còn nhớ không? Tôi đi hết 8 ngày 8 đêm. 8 ngày 8 đêm thì chúng tôi chạy đến Phi. Thì có một cái cơn gió nó hơi nhỏ thôi, cơn gọi là cơn lốc rồi, thì chúng tôi cũng sợ nhưng mà cũng không sợ là bao nhiêu. Vì thấy chúng tôi biết là thí dụ này có gió đến đây rồi, nhưng mà ở bên đầu gió mà thấy trời sáng rồi là tôi biết là sắp rồi hết gió rồi, không còn gió nữa. Thưa ông, vậy trên tàu 88 người họ là những ai ạ? Tức là coi như là người ở Sài Gòn, rồi người ở trong làng chúng tôi, rồi gia đình chúng tôi. Người lớn tuổi bao nhiêu tuổi và người nhỏ nhất bao nhiêu tuổi? Hồi đó là có cái ông gọi là bố của ông anh bạn của chèo tôi, hồi đó ông ấy khoảng chừng là 80 mấy tuổi, là dài nhất. 80 tuổi mới dài nhất. Còn người nhỏ nhất? Nhỏ nhất thì coi như là có thằng con tôi là coi như mới có 6 tháng, 8 tháng ấy. 8 tháng. Vâng. Thưa thì có ai bị ốm bị đau gì trên chuyến đi không? Không, bây giờ trên chúng tôi đi không có người nào ốm đau cái gì hết. Đồ ăn đồ uống đầy đủ hết? Đồ ăn này thì đồ uống thì đầy đủ. Chúng tôi mướn cái anh làm cái son, gọi là chúng tôi son gọi là cái son mà nấu rượu ấy chị. Đó, chúng tôi nấu nước mặn là cái nước ngọt nó lên trên cái vùng nó chảy xuống. Thì chúng tôi nấu được một ngày nấu được 1 can, thì chúng tôi không khát nước, tôi phải nấu như vậy. Và gạo thì chúng tôi để ở đây, thế rồi tôi nói chị nghe, ở đây có 2 cái, chúng tôi gọi là 2 cái ngang này. Thì ghe thường á thì chúng tôi đóng 1 cái thôi, mà ghe chúng tôi vượt biển này chúng tôi đóng 2 cái. Thì chúng tôi để gạo ở trong giữa, chúng tôi để 3-4 bao gạo đấy. Thì coi như là cộng sản có khám mình không biết. Thưa ông và nhóm bạn đường của ông là họ đi đến đâu?
Đến nơi là chỗ nào? Thì chúng tôi đến là coi như là đầu tiên là gọi là cái đảo Ba Tàng An, rồi là đến đảo Adon, rồi chúng tôi đến cái đảo gọi là đảo gì đây nữa, rồi mới đến Palawan. Thế ông khi mình đến thì người Phi có đón nhận mình không hay có bị đuổi gì không? Không, người Phi rất tốt, người Phi rất tốt, người Phi không đón, họ còn giúp đỡ chúng tôi. Thế ông thì đi chuyến đi hết 8 ngày như thế thì cuối cùng là đi được đến đâu ạ? Thì chúng tôi từ ở Cam Ranh chúng tôi đến đảo Coron, Philippines. Thế ông người chính phủ ở đó họ có chào đón hay là họ có đến, họ có giúp đỡ gì không? Họ giúp đỡ chúng tôi, họ chứ họ không có làm một cái gì mà gọi là cho chúng tôi buồn hết. Họ rất giúp đỡ, họ còn cho gạo cho chúng tôi nữa. Bây giờ phải hỏi câu ngược lại với ông này là tại sao ông quyết định đi Philippines, ngoài vấn đề sóng gió ra thì phần lớn là người ta đi trôi xuống miền Nam để đi xuống Thái Lan, rồi vì sao ông quyết định đi Philippines? Là vì tôi bàn với ông anh tôi là chúng tôi đã có địa bàn và sơ đồ, thì chúng tôi thấy là đi bên về Thái Lan người ta hay ăn cướp, thì chúng tôi quyết định là chúng tôi phải chờ đến ngày tháng 8 thì chúng tôi mới đi, còn đi tháng 5, tháng 3 là chúng tôi không có đi. Đi như vậy là đi vào gió Bắc, là phải đi vào về Thái Lan, thì cái lẽ đó chúng tôi quyết định là chúng tôi đi vào ngày tháng, một cái tháng gió nào. Thưa thì ông có nhớ lại là khi mà đi vào Philippines mà đi qua nhiều chặng đường rồi cuối cùng đến Palawan như thế đó, thì đến Palawan ông nhìn thấy những cái gì ở đó, có đông người Việt Nam đã từng ngồi đến đó không? Thì hồi đó chúng tôi đến thì mới cũng chưa đông bao nhiêu, chúng tôi đến là cũng vài, không biết chừng là hơn ngàn người thôi. Đó là năm nào thôi? Năm 1980. Thì 1.000 người thì cái lúc đó là người dân tị nạn họ sống ở đó, họ làm cái gì, họ sinh sống như thế nào? Thì hồi đó thì có chính phủ Liên Hiệp Quốc họ giúp đỡ gạo cho ăn. Rồi ban ngày thì họ có đi ra ngoài đi làm thêm hay như thế nào không? Phải là... Hồi đó chúng tôi chưa thấy đi làm thêm, chưa có. Thế giờ ông sống bao lâu ở trong trại thì trước khi được đi định cư? Chúng tôi đi 5 năm. Khuyên 5 tháng. Ở đó 5 tháng. Dạ, 5 tháng. Dạ 5 tháng. Cái thời gian chờ đợi ông thấy nó có dài không hay như thế nào, có gì thì đặc biệt ông muốn kể không? Thì hồi đó thì phải nói là chúng tôi thấy tự do rồi, thì chúng tôi chưa thấy dài, không thấy dài gì hết. Tự do rồi, không có lo lắng gì hết. Rồi trong cái thời gian ở trại 5 tháng có điều gì ông còn nhớ hay là cái gì đặc biệt mà ông có ghi nhận được không? Thì tôi chỉ nhớ một cái là ông Mỹ, ông ấy hỏi tôi là tại sao mà anh lại không đi nước khác mà anh lại xin đi nước Mỹ thôi. Tôi nói là tôi làm sự Mỹ cho người Mỹ 8 năm rồi, tôi không thấy người nào tốt như người Mỹ đấy, cho nên tôi chỉ muốn đi Mỹ thôi. Thì ông có trả lời cho tôi là vậy thì ông có điện đi Mỹ, ông cố gắng, ông nói là ông cố gắng kiểu đi Mỹ. Và đến khi họ bao nhiêu lần phỏng vấn thì ông và gia đình được chấp nhận? 2 lần. Khi ông đến thì cái phi trường nào đầu tiên là ông đi từ Philippines sang bên này? Ở California. Vâng. Khi bước chân đầu tiên đến nước Mỹ thì ông còn nhớ là ông cảm thấy như thế nào? Thì lúc đấy thì tôi thấy là sung sướng quá trời. Không có gì sung sướng bằng đi sang Mỹ. Dạ vâng. Rồi sau đó thì ông bắt đầu cuộc đời lại như thế nào, và vì sao ông đến Amarillo? Thì coi như là tôi có ông em ông ấy sang bên này trước, ông ấy bảo lãnh gia đình tôi sang bên này, thì tôi theo cái diện bảo lãnh của chú em họ tôi đi sang bên này. Sang đến Amarillo lúc đó ông bao nhiêu tuổi và ông bắt đầu cuộc đời lại như thế nào cơ? Hồi đó tôi 45 tuổi rồi, tôi bây 45 tuổi. Ông lúc bây giờ là có vợ và bao nhiêu con rồi? Coi như là có 7 đứa con, 2 vợ chồng và 7 đứa con và 3 đứa cháu, con em. 3 người cháu bao nhiêu tuổi cơ? Hồi đó coi như là nó 8-9 tuổi nữa. Dạ.
Tức là với một vợ, hai vợ chồng được tới 10 đứa con, cả con cả cháu đó, thì ông làm thế nào để mà nuôi sống các con? Thì hồi đó thì coi như là tôi đi làm, rồi vợ tôi đi làm thì làm nuôi mấy đứa. Không, bây giờ các người con của ông thì nói chung họ học hành thành tài hết hay có công việc làm ổn định hay như thế nào thưa ông? Thì Chúa thương thì coi như là tôi có 7 đứa con thì chết một đứa, còn 6 đứa thì một đứa thì giờ ở đây gần đây thì chồng nó làm hỏng bò, còn 3 thằng con trai, mấy đứa con gái thì đứa con gái nó đi tu, còn 4 thằng con trai thì đứa nào cũng có việc làm hết. Cái người chị mà mất đó là bị bệnh hay vì sao? Nó bị bệnh ung thư ga phổi. Dạ vâng. Xong xin chia buồn với ông, với gia đình ông. Bà muốn hỏi thăm ông là nếu mà ông còn ở lại Việt Nam thì ông nghĩ rằng đời sống của ông và gia đình của ông hiện tại như thế nào? Thì tôi nói với vợ tôi là còn ở Việt Nam thì tôi với vợ tôi chết lâu rồi. Cơm không có thuốc, cơm không có ăn, thuốc không có uống là chết lâu rồi. Dạ vâng, thưa ông, có một số câu hỏi cũng muốn hỏi thăm ông là cái lúc mà ông ở Cam Ranh ấy, rồi những người ở trong đạo là họ đạo thì hiểu rồi, nhưng mà những người miền Nam đó thì người ta vẫn coi như là quý mến ông Hồ, mà nói về ông Hồ Chí Minh rất là hay, đủ thứ. Thì ông nghĩ là cho tới ngày hôm nay những người đó là còn quý mến đến như vậy không? Tôi nghĩ là bây giờ họ, cái này tôi đã nói với chị là họ không còn quý mến nữa. Trước khi Cộng sản chưa nắm chính quyền á, thì họ chưa hiểu Cộng sản ra làm sao, chưa hiểu chính sách Cộng sản làm sao á, thì họ tin thôi. Đến bây giờ là tôi nghĩ là coi như là họ không tin rồi, họ biết có chính sách Cộng sản rồi. Như vậy thưa ông, theo ông thì vì sao mà giờ này cái chủ nghĩa cộng sản, cái chính quyền cộng sản nó vẫn còn tồn tại ở Việt Nam? Là vì phải nói là nó cũng là vì nó bắt phải, nếu mà người nào mà không theo chính sách của họ á, hay là có một cái tính cách gì mà chống họ là họ bắt đi tù ngay, hay là họ bắt giết ngay, thì vì cái lẽ đó họ phải chịu, họ phải theo của cộng sản thôi. Còn chính ra mà để mà tự do thì mà đi được các nơi khác thì tôi hứa với chị là từ cây cột điện họ cũng rời, họ đi nữa, chứ không phải con người. Thưa ông, thì ở bên này một số người thì họ cứ bảo rằng những người sang bên Mỹ này toàn là những người giàu có, còn những người nghèo thì ta ở lại Việt Nam để được hưởng tự do, hạnh phúc vân vân đó. Thì ông nghĩ rằng những người sang bên này có phải là những người giàu có không? Riêng gia đình ông thì có được coi như là một gia đình giàu có? Tôi nghĩ không phải vậy đâu, tôi nghĩ không phải vậy. Là những người đó là phải nói là họ nói theo cộng sản hay là họ ăn lương của cộng sản thì họ nói như vậy thôi, còn chính là không phải như vậy. Nếu mà là đi vượt biên thì tôi nghĩ là người giàu họ đi được họ cũng đi, và người nghèo họ đi được họ cũng đi. Mà tôi đã nói chị là nếu cây cột điện ở Việt Nam mình nó biết đi thì nó cũng đi nữa. Thưa ông, còn những người nghèo ở lại với cộng sản đó thì chính cộng sản cũng như ông Hồ Chí Minh nói là họ làm cách mạng, họ sẽ lấy của người giàu cho người nghèo, họ sẽ làm đời sống mọi người sẽ công bình. Thì lúc mà ông còn ở lại Việt Nam, ông có nhìn thấy điều đó? Không, tôi chỉ nhìn thấy là cộng sản họ lấy của người nghèo và đem về làm cho đảng thôi, chứ còn tôi chưa thấy mà họ phát cho người nghèo, tôi chưa có thấy. Tức là họ lấy tiền của người giàu lấy tiền của người giàu đem về cho đảng, họ nuôi đảng của họ thôi, chứ tôi chưa thấy họ nuôi người nghèo. Thế không, bây giờ đảng của họ như vậy, giờ thấy cá nhân họ quá giàu thì họ có thực đưa cho đảng, họ lấy tiền của người giàu để bỏ là túi vì họ? họ giàu á, là vì bao nhiêu chính phủ tự do giúp đỡ những người nghèo á, thì hóa ra họ không phát cho người nghèo mà họ lấy là vào họ đút túi của họ thôi, thì họ giàu, chứ họ không phải là họ tự nhiên mà đồng tiền họ làm ra mà giàu. Bây giờ tí dụ ngay một ông bí thư là một tháng được 100.000, tôi nghĩ là không, gia đình họ không đủ tiêu, thiếu thốn lắm, nhưng mà họ nhờ cái tham nhũng, cả công an nữa, nhờ tham nhũng thì họ mới có giàu được như vậy. Thưa ông, thì xin hỏi ông câu này nữa là
với cái chính sách như vậy, với những cái lời họ nói với những cái việc họ làm nó không có đi đôi với nhau. Do đó mà theo ông thấy rằng khi ông Hồ Chí Minh với lại ở thời ngoài Bắc năm 54 và người miền Nam sau năm 75 là khi Đảng Cộng sản đến nắm quyền đó, thì người nghèo là người phải chịu đựng nhiều nhất, có phải không? Theo ông nghĩ thì như thế nào? Tôi nghĩ thì vấn đề không phải là người nghèo chịu đựng nhiều nhất đâu, người giàu cũng phải chịu đựng như vậy. Vì cái chính sách của nó ra là người nào mà không nghe nó thì là nó cũng bắt đi tù thôi. Trường hợp tôi nói thì rồi bây giờ mà chúng tôi là trước khi chúng tôi còn ở Việt Nam mà gọi là thanh niên thiếu niên mà nó bắt ra học tập để mà rất diễn thuyết ấy, mà người nào mà không đi là nó cũng bắt tù hay là nó đánh thôi, chứ không khi nào mà nói là gia đình này giàu mà nó không đánh, hay là gia đình kia nghèo nó không đánh. Nó đã không người nào mà không theo chính sách của nó là nó đánh. Bây giờ ông nói như thế nào đối với những người Mỹ ngoài kia mà còn đọc sách đọc vở mà nói rằng gì là Đảng Cộng sản là tranh đấu cho người nghèo và đem dân chủ, độc lập tự do hạnh phúc cho họ. Ông muốn, với kinh nghiệm bản thân của ông trải qua những cái gì ông đã nhìn thấy, thì ông muốn nói với họ như thế nào? Thì tôi cũng vẫn nói là với người Mỹ, tôi đi làm sử tôi vẫn nói người Mỹ là vì người Cộng sản chỉ nói cái miệng thôi, mà chính tôi nói xin lỗi chị á, cho nên vấn đề người Cộng sản á nó thối ngay như trong bụng của họ vậy. Họ không có nghĩ trong bụng như thế nào mà họ nói ra như vậy đâu, họ chỉ nói cái miệng thôi, còn đến thì cái bụng họ nghĩ khác, họ làm khác. Bây giờ cụ thể ông có thể nói là họ nói gì và họ làm cái gì? Thì bây giờ có thể là Cộng sản họ nói là coi như là họ làm, nói một đàng mà họ làm một nẻo thôi, không có tin được họ. Bây giờ còn câu hỏi cuối cùng là ông có muốn nói gì nữa không trước khi mình ngừng cái cuộc nói chuyện này? Thì tôi cũng muốn nói tất cả là đồng bào chúng mình là ở trong nước cũng như ngoài nước, đừng tin gì Cộng sản nói mà hãy nhìn kỹ gì Cộng sản làm, đừng tin như vậy. Tôi chỉ biết nói như vậy thôi. Mơ ước của ông bây giờ hiện tại là cái gì? Giờ con cháu lớn hết mọi chuyện, bây giờ ông có cái niềm mơ ước gì ông muốn chia sẻ không? Thì bây giờ tôi thì thấy rằng Chúa ban cho tôi đến bây giờ rồi thì tôi không còn mơ ước gì nữa. Con cái tôi đều có việc hết là rồi, tôi cũng rề thai rồi thì tôi không thấy mơ ước gì. Tôi chỉ mơ ước một cái rằng Việt Cộng sản á, nó để cho dân chúng mình được tự do đi lại và ăn nói. Tôi chỉ mong muốn như vậy thôi. Hàng ngày tôi cầu nguyện cho nước Việt Nam chúng tôi thoát ách Cộng sản vô thật. Ông có thù hận gì ai không? Ở Việt Cộng không, Cộng sản ông có thù họ không? Không có thù. Không có thù. Đáng nhẽ thì tôi thù lắm, nhưng mà tôi không có thù là vì Chúa không cho phép thù. Dạ vâng. Thưa, xin thay mặt hội xin chân thành cảm ơn ông rất nhiều về cái cuộc phỏng vấn này, cũng như là đã tiếp hội trong những ngày lễ. Dạ vâng. Vâng, cảm ơn chị và Dạ vâng. Cảm ơn.